Bạn biết không, SEA Games được gọi là đại hội thể thao kỳ lạ nhất thế giới, với hàng loạt môn mà cả thế giới nhìn vào đều khó hiểu. Vì sao SEA Games lại có thể thêm những môn trên trời dưới đất thế này? Và tại sao cứ mỗi kỳ tổ chức, thế giới lại được fan ngã ngửa? Để biết vì sao SEA Games lại kỳ lạ như vậy, chúng ta phải quay lại nơi tất cả bắt đầu, năm 1959. Trước khi vào nội dung chính, video này được tổng hợp từ nhiều nguồn, có gì sai sót mong bạn góp ý để Chip cải thiện. Và nếu thấy hay, nhớ like và subscribe để Chip có động lực làm tiếp nhé. Rồi, vào video thôi nào. SEA Games lúc đầu tên là SEAP Games, chỉ có 6 nước, mục tiêu không phải tranh đua đỉnh cao, mà là kết nối khu vực sau chiến tranh. Năm 1977, khi các nước lớn trong khu vực tham gia, giải đấu chính thức trở thành SEA Games. SEA Games bắt đầu chuyển sang hướng hơi mất kiểm soát, vì nước chủ nhà được quyền chọn môn thi, và họ mạnh môn gì thì họ cho vào môn đó. Đây chính là bí kíp chung của khu vực. Chủ nhà muốn mạnh thì mạnh, bằng cách thêm môn đặc sản. SEA Games 33 cũng không ngoại lệ. Như Myanmar từng đưa Chinlon, môn truyền thống gần như chỉ họ chơi, Philippines thì thêm Arnis, và tất nhiên, họ gần như quét sạch huy chương. Nhưng những môn lạ đời chỉ là một phần, còn có những kỷ lục kỳ quặc đến mức báo quốc tế cũng phải lên tiếng. Có kỳ SEA Games mà một môn cả 3 huy chương đều về đúng một nước chủ nhà, báo chí thế giới nhìn vào chỉ biết SEA Games đây mà. Có khi trọng tài lại thuộc chính nước chủ nhà, khiến không ít trận đấu gây tranh cãi. Báo quốc tế nhiều lần thốt lên SEA Games cần cải cách, nhà báo quốc tế thì từng viết cả bài về những tranh cãi kiểu này. Nhưng SEA Games 33 mới là điều khiến cả thế giới ngồi thẳng lưng. Esports cũng mở rộng thêm nhiều nội dung mới, biến SEA Games 33 thành một trong những kỳ đại hội đậm màu công nghệ nhất từ trước đến nay. Nhưng đừng vội đánh giá, dù nhiều môn lạ, SEA Games vẫn cực kỳ quan trọng, nhất là với vận động viên trẻ. SEA Games chính là nơi các vận động viên trẻ lần đầu được thử sức ở sân chơi khu vực, nơi họ học cách thi đấu, đối mặt áp lực và trưởng thành. Từ SEA Games, họ tích lũy kinh nghiệm để tiến lên Asiad và Olympic. Đây chính là bệ phóng quan trọng nhất cho thể thao Đông Nam Á. Rất nhiều vận động viên từng bắt đầu từ SEA Games rồi thành huyền thoại, như Joseph Schooling, từ SEA Games bước lên đỉnh Olympic. Không chỉ bơi lội, nhiều vận động viên ở các môn như bắn súng, điền kinh, võ thuật đều trưởng thành nhờ những kỳ SEA Games đầu tiên. SEA Games còn nổi tiếng vì những câu chuyện dở khóc dở cười mà báo quốc tế từng làm meme. Kỳ SEA Games 2019 từng viral vì ghế trao huy chương bị xịt sơn lỗi, khiến cộng đồng mạng quốc tế chế meme cả tuần. SEA Games 2017 thì gây bão vì in nhầm quốc kỳ trong buổi lễ, khiến báo BBC phải vào cuộc. SEA Games 2023 lại khiến cả khu vực bất ngờ khi Campuchia mở cửa miễn phí cho khán giả và miễn cả bản quyền phát sóng. Mỗi kỳ SEA Games đều có một hương vị riêng, từ cảm động, hài hước cho đến hỗn loạn nhẹ. Nhưng đằng sau mọi chuyện, SEA Games vẫn là nơi kết nối hàng triệu người Đông Nam Á, theo cách rất riêng của nó. SEA Games chưa bao giờ hoàn hảo, nhưng giá trị lớn nhất của nó không nằm ở những con số, mà ở sự kết nối giữa các quốc gia. SEA Games còn là một lễ hội văn hóa, nơi mỗi nước mang bản sắc của mình ra sân khấu khu vực. SEA Games 33 ở Thái Lan năm nay chắc chắn sẽ lại ngập tràn màu sắc văn hóa, từ âm nhạc, võ thuật đến lễ hội truyền thống đặc trưng. Thậm chí nhiều báo quốc tế còn khen những kỳ SEA Games ở Thái Lan vì chất văn hóa quá đỉnh. Tuy vậy, nhiều chuyên gia cho rằng SEA Games cần cải thiện, giảm bớt các môn một nước chơi, tăng các môn Olympic để nâng tầm giải. Nhiều tờ báo quốc tế cũng đưa ra quan điểm tương tự, SEA Games nên chuẩn hóa hơn nếu muốn tăng uy tín. Nhưng nếu SEA Games chuẩn hóa quá, thì còn đâu cái chất riêng, cái sự quậy nhẹ đã làm nó đặc biệt suốt nhiều thập kỷ. SEA Games vừa là giải thể thao, vừa là lễ hội văn hóa, chính cái hai tính cách này mới tạo nên linh hồn của đại hội. Nhìn sâu hơn, SEA Games là nơi tinh thần thể thao Đông Nam Á được thể hiện rõ nhất, hỗ trợ, tôn trọng và chia sẻ. SEA Games có lúc hỗn loạn, có lúc tranh cãi, nhưng nó vẫn là nơi mà tinh thần Đông Nam Á được thắp sáng. SEA Games không hoàn hảo, nhưng chính sự không hoàn hảo đó khiến nó khác biệt, sống động và đáng nhớ hơn bất kỳ đại hội thể thao nào. Nếu bạn thích cách Chip kể chuyện hôm nay, nhớ like video và subscribe để đồng hành cùng Chip trong những chủ đề thú vị tiếp theo.